Chào các anh chị. Thì như lời hứa là tôi nói về cái phần gọi là cơ cấu dân số và cơ cấu việc làm. Đáng lẽ chiều tôi mới nói, giờ tôi rảnh tôi cũng nói luôn. Thì tôi nghĩ ra được lúc nào tôi nói lúc đó, để lát tôi quên. Thì đầu tiên là tôi nói về cơ cấu dân số là nó chia ra nam nữ, nó chia ra độ tuổi, rồi nó chia ra trình độ. Nhưng mà nó ăn chủ yếu vô cái phần gọi là độ tuổi là nhiều hơn. Tại vì thường những cái người dân số mà những cái nước mà có dân số già đó thì những cái công việc nặng nhọc họ làm không có được. Những công việc như nông nghiệp rồi đó họ làm đâu có được, buộc lòng họ phải thuê lao động nhập khẩu. Nhưng mà về cái chương trình mà chống già hóa dân số là tôi đã làm cho nước Nhật Bản và cùng với thế giới tư bản là đã xong rồi. Thì hiện tại là những cái nước tư bản á, là họ có thể gọi là dân số có thể là không già nữa, tức là tạm chấp nhận thôi chứ cũng không già gì mấy. Nhưng mà nước mà có dân số già là buộc lòng là phải chịu thôi, buộc lòng phải chịu nhập khẩu lao động ở những cái ngành lao động chân tay. Rồi tôi nói tới vấn đề gọi là cơ cấu việc làm. Cơ cấu việc làm ở đây á, là nó không phải phụ thuộc vào giới tính. Ở đây tôi nói chủ yếu về cái nguồn gốc căn cơ thôi, chứ tôi cũng không nói về vấn đề phân tích khoa học rồi là thống kê. Tôi không có cần nói về vấn đề đó. Ở đây tôi không thống kê mà tôi chỉ nói chung chung thôi. Nghĩa là để mà có việc làm á, thì phải có doanh nghiệp, mà có doanh nghiệp á, thì phải có khởi nghiệp, mà có khởi nghiệp á, thì cũng phải có phá sản. Mình có thể kêu gọi con người ta khởi nghiệp được rồi đó, nhưng mà mình làm sao để cho người ta đừng có phá sản. Thì cái vô hình chung một người khởi nghiệp là sẽ nuôi sống 10 người. Thì như vậy á, một cái đất nước á, mà có 100 triệu người như Việt Nam đi, thì có ít nhất cũng phải là trên từ 2 cho đến 3 triệu doanh nghiệp là kể như không có còn thất nghiệp nữa. Nhưng mà cơ cấu người ta dịch chuyển á, là khi mà người ta có tiền rồi đó, là người ta sẽ cho con cái người ta đi học. Và hầu như là cái ngành nông nghiệp là sẽ không có còn sử dụng lao động được nữa. Tại vì người ta dân trí thức người ta đâu có còn đi làm nông nghiệp nữa. Bởi vì nó mới nảy sinh ra cái gọi là nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp thông minh. Vì sao Việt Nam không làm được mấy cái đó? Tại vì lao động Việt Nam còn quá trời dư thừa. Lao động ở những cái nước đang phát triển họ quá cái trời dư thừa rồi. Họ không có trình độ luôn. Bây giờ kêu họ đi khởi nghiệp, họ không đâu khởi nghiệp được, họ chỉ làm nông được thôi. Thì không lẽ mình áp cái nông nghiệp thông minh vô rồi cái lao động đó đi đâu? Phải không? Đó là lý do tại sao nước Việt Nam phải đi chậm hơn nước Mỹ, còn nước Mỹ không áp một còn là áp một cái một. Đó tức là cái cơ cấu về dân số, về trình độ đó, cái cơ cấu về nguồn lao động nó khác nhau, vì cái nền tảng nó khác nhau nên họ đi những cái con đường khác nhau. Thì Việt Nam buộc lòng phải đi chậm rồi. Tức là mình nói về cái vô hình chung là nó là như vậy thôi. Còn mà nói chung là ăn cái việc làm là nó ăn vô cái sự khởi nghiệp. Là sau này là cái phần nông nghiệp á, là nó gần như là nó chuyển về nông nghiệp công nghệ cao hết trơn rồi. Chứ nó không phải là nó là nông nghiệp như kiểu bình thường, nó là nông nghiệp công nghệ cao. Và nó không có còn sử dụng nhiều lao động nữa. Đó, tức là lao động nó càng ngày nó sẽ càng dịch chuyển tới cái phần gọi là cái phần khởi nghiệp. Và nó bỏ đi cái phần nông nghiệp. Và đó cũng là cơ hội cho những nhà đầu tư kinh doanh mà làm về gọi là nông trại mà gọi là lớn đó, thì có thể khuếch trương ra toàn cầu. Tại vì ở những nước đang phát triển mà một khi mà khởi nghiệp sáng tạo, một khi mà mở cửa đó, thì cái lực lượng lao động của họ sẽ dịch chuyển rất là mau qua bên cái phần khởi nghiệp sáng tạo. Và họ sẽ bỏ ngỏ cái ngành nông nghiệp. Mà cái ngành nông nghiệp là cái ngành đó cũng có lời nha các anh chị. Những nước tư bản cũng nên xem xét cái vấn đề này, nên chuẩn bị ngay từ bây giờ là vừa. Tức là khuếch trương ra thị trường quốc tế luôn. Tại vì họ ở đây lao động của họ sẽ bỏ ngành nông nghiệp mau thôi, 10 năm 20 năm đó là họ bỏ cái ngành nông nghiệp rồi. Là cơ hội cho các anh chị đó. Rồi tôi lại nói tới vấn đề cơ cấu dân số và cơ cấu việc làm. Thì đối với những người thì dân số họ luôn dịch chuyển thôi, tức là từ trẻ rồi tới già. Thì cái công việc nó cũng dịch chuyển theo. Nghĩa là lúc trẻ họ làm những cái công việc có thể làm những công việc nặng nhọc. Còn cái lúc già thì họ làm những công việc nhẹ nhàng. Đó. Mà hồi trẻ nếu mà họ có trình độ thì họ không cần làm những công việc nặng nhọc luôn. Họ chỉ làm những công việc nhẹ nhàng thôi. Tức là mình cơ cấu về dân số là mình chia ra thành hai thành phần. Tức là có trình độ và không có trình độ. Những người có trình độ thì vô hình chung là những người đó sẽ thoát nghèo mau thôi.
Còn những người không có trình độ ở đây thì hồi đó tôi tư vấn với chính phủ Việt Nam là cho học nghề, tức là học trung cấp nghề hoặc cao đẳng nghề, tức là học cái nghề thôi, tức là phải có nghề, nghĩa là tôi không cho họ quay trở lại cái nền nông nghiệp, tôi bỏ nền nông nghiệp và tôi sẽ tự động hóa, tôi sẽ làm nông trại tự động hóa, tôi sẽ kêu gọi những cái nước gọi là phát triển đó, họ đã làm trước rồi đó thì hợp tác với họ. Ở đây là tôi nói không phải là mô hình của Việt Nam không đâu nha, mà những nước khác cũng nên làm như vậy, như Lào, Campuchia nè, Myanmar, Trung Quốc, Thái Lan rồi này cũng đều nên làm như vậy. Tức là mình tạo điều kiện cho người lao động của mình đó, những người nào mà có trình độ rồi á là mình làm chút nữa đi hả nói. Còn bây giờ mình nói những người không có trình độ thì mình tạo điều kiện để người ta học nghề, và một khi mà người ta học nghề rồi người ta sẽ không có quay lại nền nông nghiệp, nền nông nghiệp sẽ bị bỏ ngỏ trong vòng 10 năm cho tới 20 năm tới nữa, sẽ không còn ai làm nông nghiệp, tại vì người ta học nghề rồi. Mà một khi người ta học nghề, người ta dấn thân ra đô thị rồi đó, người ta đâu còn quay lại làm nông nghiệp được nữa, người ta đâu có biết cho tới đời con đời cháu người ta cũng đâu biết làm nông nghiệp là gì, là cơ hội cho những tập đoàn lớn. Thì ở đây mình giải quyết cơ cấu lao động, là cơ cấu dân số là chỉ dành cho những người là không có trình độ, gọi là không có trình độ đại học, là không có khả năng tự một mình nên ra vận hành một doanh nghiệp nha. Mà nếu mà những người không có trình độ mà vẫn có thể mở một doanh nghiệp như ông Bill Gates thì tôi nói làm gì nữa. Tức là ở đây mình nói số chung, số đông đó, là họ sẽ không biết đi đâu về đâu. Mà nếu mà mình không hỗ trợ cho họ vấn đề học nghề, tức là ở đây tôi bắt họ học nghề đó. Nếu mà anh không học nghề thì anh làm cái gì? Anh phải trình ra được cái đó thì tôi mới tha cho anh, chứ còn không thì anh phải đi học nghề. Cái nghề gì cũng được, mà phải học cái nghề, phải có cái bằng nghề đàng hoàng, học 6 tháng thực hành, hoặc là học 2 năm, 1 năm học, 1 năm thực hành đó, chứ không học nghề là không được. Tại vì nếu mà không học nghề anh sẽ quay lại anh làm lao động nông nghiệp. Nhưng mà để mà cải tổ nền kinh tế một đất nước, nông nghiệp là không có được. Nông nghiệp rất là ì ạch nha các anh chị. Nông nghiệp nó làm cho con người ta thói quá tư tưởng, con người ta chỉ nằm ở nhà thôi, sáng sớm đi uống cà phê, rất là mất thời gian. 7-8 giờ sáng bên Hàn Quốc người ta đi làm hết, cùng bên Việt Nam các anh chị đi ra chợ thử đi, là tôi bảo đảm với các anh chị các quán cà phê đầy con người ta hết trơn, mà trong khi là gần 8-9 giờ rồi, lúc nào cũng có người. Tại vì sao? Tại vì họ, cái lao động nông nghiệp họ quá trời nhàn rỗi rồi, họ không có giờ giấc, và họ cũng không cần làm luôn. Tại vì sao? Tại vì họ làm nông nghiệp là cái lúa gạo họ ăn rồi đó, là họ có rồi, họ đâu cần lo nó ra ruộng bắt cá thôi. Chính vì cái đó nó sẽ trở nên cái sự ì ạch và không phát triển là ăn vô cái chỗ đó. Bởi vì mình phải kéo họ ra khỏi cái lao động nông nghiệp, và mình hợp tác với những tập đoàn lớn quốc tế để mà mình phủ cái đó thành một cái đồng điền, một cái nông trại theo kiểu hợp tác xã mà tôi nói với các anh chị đó. Đó thì chính như vậy nó mới trở nên công nghiệp. Nếu mà các anh chị trên con đường tiến lên một nước công nghiệp là các anh chị phải đi qua con đường này, là phải kéo dân ra khỏi cái lao động nông nghiệp. Nếu mà các anh chị mà không kéo ra thì họ cũng cứ ở đó thôi, và các anh chị cứ mãi mãi là nông nghiệp, các anh chị sẽ không bao giờ lên công nghiệp được. Tại vì dân chúng ở cái ngành nông nghiệp, tôi nói thiệt cho anh chị, quê ở dưới quê của tôi kìa, một cái xóm nhỏ thôi thì các anh chị biết đi, hàng trăm đứa nhỏ chạc tuổi tôi này, 29-30 mà tôi hàng trăm đứa, có thể 200-300 người. Nhưng mà điếm mà xét mà tốt nghiệp đại học như tôi nè, là ở dưới quê tôi nha, thế tôi không nói đâu sai nha, điếm mà xét mà tốt nghiệp đại học như tôi thôi chắc là có lẽ có được 20-30 người. Tỷ lệ 70% hầu như là dốt 30% là có trình độ. Mà cái 70% là dốt đó thì nó sẽ quay lại với nền nông nghiệp, tức là nó có kế thừa. Thì cứ làm nông đời này qua đời khác, nhưng mà mình muốn tiến lên công nghiệp là mình phải cắt đứt cái khoảng kế thừa đó. Mình kéo họ ra khỏi nền nông nghiệp, cho họ ra ngoài thành thị, họ sống theo kiểu công nghiệp, rồi từ từ mình mới công nghiệp hóa được cái gọi là cái phần nông nghiệp đó khi mà thiếu lao động. Chứ còn nếu mà các anh chị mà không làm chuyện đó ha, các anh chị sẽ không bao giờ công nghiệp hóa được cái nền nông nghiệp đâu. Tại vì quá trình nhiều lao động, tại vì họ không có trình độ, họ không có nghề nghiệp gì hết trơn á, rồi họ không đi làm nông họ làm cái gì? Không, mình phải giải quyết ngay cái căn cơ cho đó. Tức là ở đây tôi nói về những người là không có trình độ trước nha, còn những người có trình độ một chút nữa đi, khúc sau đi tôi nói. Đầu tiên là mình giải quyết cơ cấu lao động là những người không có trình độ của những nước đang phát triển, mà đây là cái cơ hội làm ăn tuyệt vời cho thế giới tư bản nha. Các anh chị hỗ trợ hướng nghiệp cho họ đi, rồi sau này các anh chị ôm những cái đồng điền lớn.
Đó, các anh chị cũng có thể gọi là cái công nghệ của các anh chị, công nghệ thực phẩm của các anh chị để nó cho phép các anh chị làm chuyện đó. Tức là các anh chị vô hình chung là các anh chị đẩy cho một cái nước đang phát triển nó đi nhanh hơn, nhưng mà trong đó có cái phần lợi ích của các anh chị. Ở đây tôi nói là không phải là các anh chị đầu tư cho Việt Nam không đâu nè. Tại vì nếu mà các anh chị đổ sức mà đầu tư cho Việt Nam không, mà Việt Nam cũng chịu không nổi. Tại vì cái nền tảng Việt Nam nó quá trời, nó ì ạch rồi. Không, Việt Nam không thể chịu đựng nổi nữa. Là ít nhất cũng phải 20 năm. Thì Việt Nam mới gọi là nhúc nhích đồ chút đỉnh, là nói về nông thôn đó. Chứ còn bây giờ mà các anh chị mà có đổ hết sức tiền của thế giới gom về một mình Việt Nam thì cũng không phát triển được. Có khi còn sập luôn không chừng nữa. Tôi nói thiệt á. Tại vì dân chúng người ta theo không có được. Ở đây là các anh chị chỉ nên chọn một số vùng nào đó thôi, rồi mình kéo từ từ làm một cái mẫu đó. Còn cái vụ hướng nghiệp này tôi nói thiệt luôn, bên thế giới tư bản người ta rất là mạnh, người ta rất là mạnh cái vụ này đó. Chỉ có cái phần khởi nghiệp thôi, họ cho tự do khởi nghiệp thôi, nhưng mà họ không cho hỗ trợ thôi. Tức là họ chưa có gọi là chưa có mạnh cái phần đó thôi, mà họ năm rồi tôi đã cải tổ cho họ rồi đó. Còn cái phần hướng nghiệp này họ rất là mạnh, tại vì họ không cho lao động của họ có thời gian nhàn rỗi. Đánh thế vô mỗi cá nhân cũng là một cái cách hay nha các anh chị. Nhưng mà ngày nay vì thế giới mình đã văn minh rồi, mình không đánh thế vô người dân nữa. Nhưng mà mình bắt buộc những điều kiện ràng buộc khác, tức là anh phải đi học nghề. Anh không thể nào anh quay lại anh đi làm ruộng hoặc anh đi làm nông. Tại vì anh làm như vậy á, nông nghiệp sẽ có thế hệ kế thừa, mà cái thế hệ kế thừa nó rất là ì ạch. Tại vì dưới quê tôi đó các anh chị nghĩ coi, một tháng lao động chắc được 10 ngày, mà trong cái 10 ngày lao động đó nó lại không đủ 8 tiếng một ngày nữa. Nó chừng 4 tiếng hay 5 tiếng là rồi đó, là xong cái nghề nông rồi. Còn bây giờ đưa ra mấy cái công nghệ như là trực thăng đồ này kia, máy bay đồ đó để mà rải phân, để mà xạ giống, thì tôi nói với các anh chị, một tháng lao động được 5 ngày, một ngày lao động 4 tiếng, là một tháng làm có 20 tiếng. Thì các anh chị nghĩ cái thời gian còn lại nó đi đâu? Thấy không? Mà để kéo người ta ra được khỏi đó là mình phải cho người ta cái nghề. Rồi khi mà người ta có nghề, người ta đâu có quay lại nông nghiệp nữa. Nông nghiệp thiếu lao động thì lúc đó mình công nghiệp quá, là mình đưa trang thiết bị khoa học kỹ thuật vô đó là vừa. Chứ còn bây giờ mà như Việt Nam mà anh chị đưa ầm vô đó rồi dân chúng dục đâu? Trong khi toàn là dân dốt không. Sống là người ta sáng người ta ra người ta uống cà phê đó, rồi trưa người ta đi thăm đồng đó. Ta quen vậy rồi bây giờ bây giờ đưa cái khoa học công nghệ vậy đó rồi dục người ta đi đâu? Không, họ sẽ không làm được liền đâu. Mà cái này là cái cơ hội làm ăn cho những nước tư bản nha. Họ rất là mạnh cái chuyện này. Ở đây là những tập đoàn như Monsanto rồi đó, Bayer rồi đó. Đó, mấy cái tập đoàn này nè. Tập đoàn này sau này sẽ trở thành là một trong những cái là phú hào luôn, chứ không phải chơi đâu. Tại vì trên con đường đi lên một nước công nghiệp đó, là việc đầu tiên là các nước đang phát triển là phải làm được, phải làm cho bằng được là công nghiệp hóa nền nông nghiệp. Mà công nghiệp hóa nền nông nghiệp rồi nó sẽ sa thải rất là nhiều lao động. Mà nếu mà sa thải lao động rồi thì số lượng lao động nó đi về đâu? Buộc lòng mình phải, tức là cái lứa mà chạc chừng cỡ 40-50 đi là đang làm nông đó, là mình bỏ cái lứa đó. Còn cái lứa mà con của họ đó, chạc từ cỡ tuổi tôi trở xuống này, là bắt đầu đào tạo nghề nghiệp. Ai có trình độ rồi thì thôi, ai chưa có trình độ là bắt phải đi học nghề. Tức là nông nghiệp không còn thế hệ kế thừa nữa. Rồi từ đó mình mới công nghiệp hóa được. Mình nói không còn thì không còn vậy thôi, nhưng mà cũng còn. Tức là mình chỉ triệt hạ được 73 thôi, 70% họ sẽ chuyển qua ngành nghề khác. Còn 30% thì họ vẫn đeo bám cái gốc nghề nông. Rồi khi mà thiếu lao động rồi các anh chị mới có thể gọi là thành lập hợp tác xã, thành lập đồng điền được. Lúc đó các anh chị áp thẳng tay về khoa học công nghệ luôn. Thì như vậy người dân người ta mới chịu được. Chứ còn bây giờ người ta còn đang anh kiểu đó mà mình áp thẳng tay luôn, người ta chịu sao được, làm sao người ta sống được. Rồi tôi lại nói về vấn đề những người có trình độ. Những người có trình độ thì đa phần là chia ra thành hai thành phần. Một thành phần là đi khởi nghiệp, còn một thành phần là đi làm thuê. Nó sẽ chia ra thành hai thành phần, tức là một người đi trước và một người đi sau đó, trình độ á. Thì cái này nó lại dễ nữa. Tức là những nước tư bản thì họ đã cho khởi nghiệp tự do từ rất là lâu rồi. Nhưng mà chính phủ hồi đó giờ không đứng ra hỗ trợ thôi. Còn bây giờ chính phủ đứng ra hỗ trợ, họ còn mạnh hơn ngày xưa nữa. Họ mạnh gấp 100.000 lần ngày xưa. Tại vì chính phủ trực tiếp hỗ trợ từng dự án từ nhỏ tới lớn, hỗ trợ ước mơ của người dân.
Đó là bên thế giới tư bản nha. Còn thế giới cộng sản thì nói cái nào giờ không cho khởi nghiệp luôn, bây giờ mới cho thôi. Nên lứa trẻ ra rất là khập khiễng, họ không biết phải làm gì, họ không biết khởi nghiệp cái gì hết trơn đó. Nhưng mà vô hình chung á, là một người khởi nghiệp sẽ nuôi sống 10 người. Thì nãy tôi có nói với các anh chị rồi, thì cơ cấu việc làm là nó đơn sơ vậy thôi, là nó chỉ có về với trình độ thì nó quá dễ, là những người sẽ đi khởi nghiệp và những người đi theo sau. Còn cái giới mà không có trình độ đó, là tôi chỉ dành những người trẻ thôi nha, còn những người già thì thôi cứ để họ làm nông nghiệp đi, tức là đời đó là cái nhi xong rồi đó, họ nông nghiệp rồi đó. Nhưng mà mình cắt cái thế hệ kế thừa của họ để mà sau này mình công nghiệp hóa, mình áp dụng khoa học kỹ thuật, mình xây dựng cánh đồng mẫu lớn thì mới được. Chứ bây giờ các anh chị nhào ra, các anh chị xây rồi dân chúng đem đi đâu, không lẽ các anh chị đem ra dục cũng xong hết, trong khi hàng triệu người á. Rồi bây giờ các anh chị đem cái máy bay, các anh chị bay 2.000 cái dèo, cái anh xịt thuốc cái rồi xong rồi đó, rồi hàng triệu người đó đi đâu làm gì? Không, cái phần đó rất là quan trọng nha, tại vì những nước đang phát triển họ đang mắc kẹt cái phần đó đó. Chứ cái phần lao động trí thức hầu như là bây giờ đã khai thông rồi, trường phát khởi nghiệp đồ này kia là đã khai thông. Thế giới tư bản và thế giới cộng sản là giống nhau cái phần đó, cái phần trình độ. Còn cái phần nông nghiệp mới là thế giới tư bản đi trước, còn thế giới cộng sản đi sau. Phải không? Mà thế giới tư bản đi trước là họ có rất là nhiều cái kinh nghiệm để mà kéo lao động đi ra khỏi cái ngành nông nghiệp, để mà cho công nghiệp hóa họ tiến vô cái phần nông nghiệp. Thì các anh chị như Việt Nam có luôn miệng nói là năm nay sẽ được công nghiệp hóa hiện đại hóa toàn quốc, năm tới được công nghiệp hóa hiện đại hóa toàn quốc, nhưng mà sẽ không bao giờ làm được. Tại vì các anh chị chưa bao giờ kéo lao động đi ra khỏi ngành nông nghiệp. Mà một khi lao động còn nhiều thì làm sao các anh chị công nghiệp hóa được? Các anh chị công nghiệp hóa giống như các anh chị giết người vậy đó. Họ không có chuyện làm mà họ làm cái gì? Không, đâu có công nghiệp hóa được, buộc lòng các anh chị phải lôi họ ra khỏi ngành nông nghiệp, dạy cho họ cái nghề gì đó cũng được, mà trong khi nó lại ăn vô cái trường phái khởi nghiệp ban đầu. Tức là những người tri thức họ đã mở quá trời nhiều doanh nghiệp rồi, phải không? Thì những người học nghề này sẽ có nhiều cái cơ hội làm việc hơn, chứ không phải như ngày xưa thì nó ít doanh nghiệp, có học nghề ra cũng chắc gì đã làm được. Còn bây giờ quá trời nhiều doanh nghiệp rồi, doanh nghiệp cứ mở ra liên tục thì những người học nghề đó đủ kiểu hết trơn, cái nghề gì cũng có đất dung thân hết trơn, thì nó dễ cho các anh chị hơn. Đó là tôi nói về cơ cấu dân số, cơ cấu việc làm, là tôi nói đơn sơ để mà một nước đang phát triển mà tiến lên công nghiệp, tiến lên một nước phát triển đó, tiến lên một nước công nghiệp là phải làm gì đầu tiên? Là kéo lao động đi ra khỏi ngành nông nghiệp, tổ chức khởi nghiệp là một, là mấy lần trước mình đã nói rồi. Lần này là mình kéo lao động đi ra khỏi ngành nông nghiệp để mà mình cho những người lao động đó hòa đồng chung với những người đã đi khởi nghiệp. Thì họ không có trình độ, họ có nghề, phải không? Nhưng mà cơ cấu dân số là những nước đang phát triển nó là như vậy, là cái này là chủ yếu là dành cho những nước đang phát triển thôi. Còn những nước phát triển rồi á, thì đa phần cái ngành nông nghiệp của họ thiếu lao động từ rất là lâu rồi, nên họ đã hiện đại hóa rồi, với lại họ cũng đã cho khởi nghiệp tự do rồi. Chỉ có vấn đề duy nhất là họ bị già hóa dân số, và tôi cũng đã đưa mô hình cho họ để mà họ chống già hóa dân số rồi, phải không? Nhưng mà ở đây á, cái phần đánh thuế cá nhân á, là thế giới tư bản chắc có lẽ họ còn đánh thuế cá nhân, tại vì họ làm cái áp lực để cho người ta đi tìm việc. Còn thế giới cộng sản thì họ không có đánh thuế cá nhân, nên đôi khi mình đánh thuế cá nhân ở đây không phải là thu nhập nhiều hay ít nha. Chính phủ rất là giàu, chính phủ không cần thu thuế cá nhân đâu, nhưng mà các anh chị cũng nên thu một ít. Như là tôi thu một tháng 100-200 ngàn tiền Việt Nam, như 10 đô 20 đô thì tôi không cần thu nhiều, nhưng mà tôi thu đang cho áp lực, đang cho anh đi tìm việc. Chứ nếu tôi không thu thuế anh không có đi tìm việc đâu. Anh học nghề ra xong cái anh đi về nhà là xong. Sẽ có nhiều cái tình huống như vậy, nhiều cái trường hợp như vậy. Mình phải thu thuế người ta, mình phải tạo cái áp lực chút để cho người ta đi tìm việc. Phần thu thuế cá nhân đó nó rất là hay, tức là nó như cái cục lửa vậy đó, nó mồi ra sau lưng người ta hoài vậy đó, buộc người ta phải đi làm, buộc người ta phải đi tìm việc, chứ người ta không được ở nhà, tại vì ở nhà cũng phải đóng thuế. Nó không nhiều, ví như bây giờ một tháng anh đóng có 10 đô đi, 20 đô đi, thì nó đâu có nhiêu tiền. Trong khi một tháng anh làm có thể lên tới 2-3 ngàn đô, nhưng mà anh phải đi làm anh mới có tiền anh đóng, anh không làm anh lấy tiền đâu ra anh đóng, phải không? Nếu mà không làm cái số nó cũng khó lắm mà nha. Mặc dù mấy trăm ngàn thôi, mấy chục đô thôi, nhưng mà nó rất là khó, tại vì không có tiền. Chỉ có cách duy nhất là phải đi làm mới có tiền đóng. Mình cũng buộc cho người ta đi làm,
Chứ nếu mà không mình không buộc người ta đi kiểu như vậy phải không? Hồi trước thu thuế cá nhân là cái nguồn thu chủ yếu của chính phủ tư bản. Nhưng mà bây giờ sau khi chính phủ đã cải tổ kinh tế xong xuôi rồi đó, là chính phủ tư bản không có còn thu thuế cá nhân nhiều nữa. Nhưng mà họ không nên bỏ cái phần đó, là tại vì cái đó là cái động lực thúc đẩy chính phủ buộc dân chúng phải đi làm, chứ không có cái vụ mà sáng sớm ra ngồi uống cà phê đó, ngồi hoài từ sáng tới chiều vậy đó, rồi ai làm đây? Thấy không? Tức là các anh chị có thể không làm, ở đây tôi không cấm, các anh chị có thể không lao động, nhưng mà các anh chị làm như vậy nó sẽ ì ạch, nó sẽ tạo được một cái thói hư tật xấu cho nhiều người thấy vậy người ta theo, rồi người ta cũng không làm, người ta quay lại với cái ngành nông nghiệp. Mà trong khi đã hiện đại hóa, công nghiệp hóa rồi, bây giờ về dịch hợp tác xã dịch đất ra không cho người ta thuê, coi nó bể tùm lum tùm la hết trơn, buộc lòng là phải bắt buộc họ phải đi làm để mà tiến lên một nước công nghiệp quá luôn đó, là các anh chị phải thu thuế cá nhân, chắc chắn luôn, là thu thuế đó là thu thuế quốc gia luôn, thu thuế nhà nước đó. Mỗi cá nhân là một doanh nghiệp sinh sống và tồn tại trong đất nước đều phải đóng thuế, không nhiều, 100-200 ngàn tháng vậy đó, năm đóng chừng $100 trở lại à. Một năm trời 12 tháng nó đóng $100 à. Nhưng mà phải có đóng để cho người ta có chí hướng, người ta hứng thú để mình đi làm. Mình thu cái đó nó nói chung cũng không phải gọi là ác độc gì, mình thu cái đó là chỉ để mình nhắc nhở với người ta là phải lao động, chứ không có được về nhà, không có được này kia. Tức là ai cũng phải đóng thuế hết trơn, và phải đóng bằng tài khoản của chính mình, chứ không có vụ xin tiền ba mẹ. Cái đó nó hay lắm nha, nhưng mà thu nhiều quá đâm ra nó làm thu, đâm ra nó đè đạp dân chúng. Thu nhiều quá thì áp lực lắm, dân chúng chịu không nổi, nhưng mình nên thu chứ không có nên bỏ. Mình phải có áp lực chút chút để cho dân chúng người ta đi làm. Nếu mà cơ cấu dân số các anh chị già đi, già hay trẻ gì tôi không quan tâm, nhưng mà các anh chị phải thu thuế cá nhân thì mới được. Đó, cái này là vấn đề này là cái nước cộng sản là nên học hỏi những nước tư bản. Tại vì bên đây họ không thu thuế, họ nghĩ là dân chúng cứ sống thoải mái là được. Nhưng mà như vậy người ta không có động lực để người ta phấn đấu, người ta không đi chịu đi làm. Ví như nếu có thu thuế thì 10 người đi làm đi, người không có thu thuế chỉ còn lại có 5 người thôi, 5 người kia nó ôi ta làm cũng được, không làm cũng được, nhậm gì. Nó xảy ra cái trường phái đó, cái trường phái hồi sáng tôi nói các anh chị đó, ảnh đó, người thì làm quá trời làm, người không làm gì hết trơn đó. Đó, tức là ở đây mình có thu thuế. Đó, mà tôi cũng khuyên chính phủ Việt Nam là nên thu thuế. Thu thuế này là thu thuế nhà nước, tức là mỗi cá nhân như một doanh nghiệp vậy đó, hàng tháng anh phải đóng thuế. Thấy không? Anh trừ khi nào anh là học sinh sinh viên thì miễn thuế, còn khi anh ra trường là anh phải đóng. Tôi không cần biết anh làm cái ngành nghề gì, tôi mà thu thuế kiểu đó bắt buộc anh phải đi kiếm việc làm. Chứ tôi mà không thu, anh về nhà anh nằm ở nhà luôn, anh đâu có chịu làm. Không, anh nằm ở nhà luôn, với như gia đình anh đi có 1-2 hecta ruộng đi, anh đâu có chịu đi làm nữa. Thì ba tôi giàu quá tôi làm gì. Nhưng mà ở đây giờ một nước xã hội, một xã hội văn minh, một đất nước phát triển, một đất nước công nghiệp là bắt buộc dân chúng phải đi làm, chứ không có cái vụ mà nằm ở nhà. Không? Người này nằm được thì người khác nằm được, người này lui về nông nghiệp, người khác lui về nông nghiệp, thì nó bể cái ngành nông nghiệp của người ta rồi, còn gì công nghiệp quá, hiện đại quá nữa. Không? Cái này mà chính phủ, mấy chính phủ cộng sản là phải đi học hỏi chính phủ tư bản. Không? Phần này là chủ yếu là dành cho những chính phủ gọi là cộng sản thôi, những nước đang phát triển thôi, còn những nước giàu thì họ đã quá trời phát triển mấy cái này rồi. Chỉ duy nhất có một chuyện họ làm không được thôi, đó là họ thu thuế quá nhiều nên đâm ra dân chúng không có sinh đẻ, áp lực quá. Còn bây giờ họ giảm thuế xuống rồi, dân chúng sẽ đẻ ầm ầm luôn chứ có gì đâu. Tức là tôi chống được già hóa dân số cho họ rồi đó, vậy là xong. Còn bên thế giới cộng sản thì quá nhiều khuyết điểm mà buộc lòng phải chỉnh lại, vẫn nên thu thuế cá nhân. Thu thuế cái này là không phải là thu thuế thu nhập cá nhân, mà là mỗi cá nhân phải có trách nhiệm đóng thuế cho chính phủ, đóng thuế cho nhà nước. Tháng không nhiều, 200-300 ngàn vậy đó, vậy rồi đó, $10 $15 trở lại. Nhưng mà bắt buộc anh phải đi làm anh mới có tiền anh đóng, anh không làm không có tiền đóng đâu. Nhất là những người tốt nghiệp đại học, tôi thấy rất là nhiều trường hợp tốt nghiệp xong rồi đi về nhà. Tại vì sao? Tại vì nhà có 6-7 hecta vuông tôm, hoặc là 3-4 hecta ruộng, người đâu có chịu đi làm. Học thì giống như học chơi vậy đó, trời, cái gì nhà giàu thấy mẹ rồi làm gì nữa. Đó, rồi tức là người ta quay lại với cái nền nông nghiệp. Mà nếu mà một khi người ta quay lại đó rồi đó,
thì các anh chị sẽ không bao giờ hiện đại hóa đất nước được, không bao giờ công nghiệp hóa được. Các anh chị sẽ bị mắc ngay trong cái chỗ đó. Đó là lý do tại sao Việt Nam luôn muốn công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, mà cứ nói năm này qua năm kia mà chưa có làm được, là nó vô cái chuyện đó đó. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Thì video clip kế tiếp tôi lại nói tới vấn đề cơ cấu dân số và cơ cấu việc làm. Video clip này tôi đi nói riêng cho những nước đang phát triển. Còn video clip kế tiếp đi, rồi tôi sẽ phân tích nó sâu hơn chút nữa.